Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh bao nha, bánh bao ngọt, bánh bao sữa nè. Lớp bọt bên ngoài láng bóng luôn. Bánh nó rất là mềm xốp, dù là các bạn để nguội cả buổi nó cũng mềm ngon chứ nó không cứng. Và với cái cách pha bột này là thành công ngay lần đầu luôn. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh bao ngon này luôn nha. Đầu tiên là mình dùng đây 300g bột mì nha. Bột mì này là 2 chén. Các bạn dùng cái loại hoa ngọc lan thì cái bánh nó sẽ trắng, còn bột đa dụng nó hơi ngà vàng chút. 200ml sữa tươi loại không đường, 4g men ngọt khô, thêm tí xíu muối cho nó ngon hơn, nó đậm đà một chút. 3 muỗng canh đường cát trắng cho vỏ bột nó trắng. Rồi bây giờ các bạn cho 3 muỗng canh đường vào trong cái thau để bắt đầu mình trộn bột nè. 4g men là muỗng cà phê. Rồi 200ml sữa tươi mình cũng cho vô luôn. Trộn đều tất cả lên. Bánh bao thì các bạn dùng sữa tươi hoặc là sữa đặc mình pha ra cũng ngon luôn. Sữa tươi thì dùng không đường nha. 300g bột mì. Thêm chút muối nữa nè. Bột mì này tùy theo cái loại cũ hay mới nữa, nên là các bạn làm cái lượng nước nó hút nó sẽ có thay đổi một chút. Nếu mà nó có lỡ khô thì mình thêm chút xíu sữa nữa, còn lỡ có hơi ẩm quá thì mình cho chút xíu bột khô. Rồi cuối cùng là muỗng canh dầu ăn. Mình dùng tay mình nhồi đều để cho bột nó kết dính. Các sợi protein nó giãn nở ra thì bột nó sẽ nở ra, nó tụ lại một khối. Còn các bạn không nhồi chút xíu nữa nó khô lại, mình khó nhồi lắm. Bột mình làm cái bánh bao này nó sẽ hơi ẩm mềm chứ đừng có quá cứng. Nó khô là các bạn hấp ra cái bánh của mình nó sẽ bị khô. Đậy kín, mình để yên nửa tiếng đồng hồ cho nó nghỉ. Đúng nửa tiếng là các bạn sẽ lấy bột ra nha, mình không có cần ủ lâu. Bây giờ cục bột của mình nó mới mềm ẩm chút xíu thôi, nó chưa có nở nhiều đâu. Mình sẽ cho nó ra mặt phẳng, rắc chút xíu bột khô cho nó đừng có bị dính nè. Nhồi đều trở lại, cái bước nhồi này sẽ mình làm 5 phút ha. Bánh bao không thì nó hơi cực hơn cái bánh bao có nhân. Mình phải nhồi kỹ chút xíu thì cái bề mà mặt ở bên ngoài nó mới láng được. Còn các bạn nhồi không kỹ nó không láng chút, các bạn tạo hình nó bị sần. Mình chia ra làm 2 cục đi, rồi bây giờ sẽ chia bánh. Cái bánh thì tùy các bạn, bánh bao không thì thường sẽ làm ít bột thôi, đừng có nhiều quá mình ăn nó cũng không ngon. Mỗi một viên bột các bạn phủ chút xíu bột khô, rồi mình sẽ lặn từ bên ngoài vào trong vậy nè. Cái động tác này giúp cho cái lượng bột ở bên ngoài đó nó co giãn và cái phần da nó sẽ láng mịn, nó căng ra. Túm đều cái mép ở bên dưới, vo tròn, rồi mình để qua một bên. Cũng làm lần lượt những cái viên bột còn lại giống hệt vậy luôn. Làm xong rồi thì bây giờ mỗi một cái viên bột các bạn sẽ phủ thêm bột khô, mình cán nó ra. Lúc này là bột nó chưa có nở nhiều cho nên mình cán nó sẽ hơi bị co. Các bạn cứ cán sơ qua một chút, nó hơi nặng tay, sơ qua rồi để qua một bên. Lấy cái cục bột đầu tiên mà hồi nãy mình cán đó, mình sẽ cán trở lại. Lần 2 này các bạn sẽ thấy cái cục bột nó không có bị co nữa, cái miếng bột nó thẳng ra nè. Và nó mềm mại hơn, khi mình cán nó cũng dễ. Mình cán cho nó hơi mỏng mỏng vậy là được. Rồi bắt đầu mình sẽ cuộn nó lại nha. Mình tạo hình cái bánh bao không nhân theo cái kiểu bánh cuộn, nên sẽ cuộn lại một chút nữa, ở bên trong nó sẽ có lớp. Các bạn có thể tạo hình tùy ý thích, cuộn dài xong rồi cái mình quấn lại vậy nè, cho nó hơi tròn lại chút xíu. Còn không thích cuộn thì các bạn không cần phải cán luôn, mà hồi nãy mình lặn cục bột đó cho nó tròn cái là xong rồi, là cái bánh bao hình tròn. Còn hoặc là các bạn cán thật là mỏng, mình cuộn lại xong rồi cái mình cắt ra làm 2 khúc, nó sẽ ra cái bánh bao không với nhiều lớp. Có nhiều hình dạng khác nhau tùy ý. Chút nữa mình sẽ làm hình dạng con ốc sên. Tạo hình xong rồi nè các bạn, những cái bánh hình tròn quấn lại nè. Còn cái bánh này là mình cuộn xong rồi cái mình cắt ra làm đôi nè. Ốc sên đây, một con ốc sên, nhìn cũng thấy cưng á. Rồi bây giờ bắt đầu sẽ đem ủ bột nha. Mình sẽ cho hết vào trong cái nồi, rồi các bạn sẽ đậy kín lại mình ủ nửa tiếng đồng hồ
để cho bột này nó nở ra một chút nữa rồi mình hấp cái bánh của mình nó mới nở ngon. Tại vì hồi nãy mình ủ đầu tiên có nửa tiếng à, đủ nửa tiếng là được rồi, chứ không cần phải ủ lâu đâu. Bây giờ các bạn thấy cái bánh của mình nó nở hơn lúc ban đầu, và cái phần da này mình sờ vào nó hơi mềm tay hơn rồi đó. Mình nhấn vô nó có độ đàn hồi rồi. Bắt lên trên bếp, nấu sẵn nước sôi. Mình sẽ hấp ở mức lửa trên trung bình 10 phút nha, cho bánh nó chín. Đúng 10 phút là được, các bạn tắt bếp, chờ 1 phút rồi hãy mở nắp ra. Tất cả các bí quyết mình biết là mình đều chia sẻ hết luôn, nên là các bạn làm sẽ thành công chứ không có bị thất bại. Cái bánh của mình láng bóng, căng phình, không có bị sần sùi nè. Bánh này ăn nóng là ngon nhất, nhưng mà cái cách làm vậy dù các bạn để nguội nó cũng không cứng. Bột vẫn xốp, vẫn mềm ngon và thơm mùi sữa. Đây là cái bánh hình tròn nè. Mình vo tròn thôi, không có cần phải cán gì hết á. Nhìn hấp dẫn quá ha. Bề ngoài nó láng bóng vậy thì cái bánh bao nó mới thành công. Và cái cách làm bột này các bạn cũng có thể làm nhân đậu xanh ngọt hoặc là nhân thịt mặn gì cũng ngon luôn. Mình chỉ chia sẻ cái cách làm bột cho với bánh ngọt. Nếu bánh mặn thì các bạn giảm lượng đường lại ha. Bánh nào cũng mềm xốp hết, cầm lên rất là nhẹ tay. Làm bánh bao không có khó, quan trọng là các bạn lưu ý các bước mà mình nhồi bột cũng như là mình cán bột đó, để cho bột nó không có bị co, là mình phải cán qua 2 lần bột á. Bột hoa ngọc lan mình dùng nó sẽ trắng hoặc là bột hoa hồng. Còn nếu không có, các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng cũng được. Bột nó vẫn ngon nha, bánh vẫn xốp ngon, chỉ là cái bánh nó hơi vàng chút xíu thôi, chứ không ảnh hưởng gì đến chất lượng bánh đâu. Thường mình thấy bánh bao có nhiều bạn nói là làm khó, nên là mình chia sẻ rất là kỹ luôn. Dù là ai mới học làm theo từng bước mình hướng dẫn cũng sẽ thành công. Bên trong mềm xốp và mình cuộn nên là thấy nó có các lớp nè, nó xoắn tròn nhìn rất là ngon ha. Xốp mềm ẩm giống y hệt cái bông mút và nó trắng tinh luôn. Cách làm bánh bao này các bạn cũng có thể kinh doanh nha. Mình làm bán nhỏ nhỏ đó. Còn nếu làm nhiều là phải dùng bằng máy nhồi. Làm bán nhỏ nhỏ thì mình dùng tay được. Mình tách lớp dễ dàng luôn. Và bánh bao lột da được là bánh bao thành công. Bánh bao hay gọi là màn thầu hay là bánh lột da đều có một cái tên chung. Đặc biệt là phải lột da dễ dàng vậy nè. Bây giờ bán làm thủ công nhưng mà rất là sạch sẽ vệ sinh, nên là ăn cũng yên tâm, không có cần phải lột da bỏ. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh, vui lòng đăng ký và bấm vào góc trái video mua thêm sản phẩm ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.